Con xin chào quý vị đã đến với kênh chia sẻ lời Phật dạy. Con xin chia sẻ vài dòng tâm sự của một vị Phật tử. Tại sao những chuyện quá khứ đã qua mà tôi không thể quên? Đây là câu hỏi tôi đã tự hỏi mình không biết bao nhiêu lần. Mỗi khi màn đêm buông xuống, khi mọi âm thanh của cuộc sống dần chìm vào yên lặng, những ký ức lại trở về, rõ ràng và sống động như thể chúng chỉ vừa mới xảy ra ngày hôm qua. Những hình ảnh, những cảm xúc, những lời nói dường như đã khắc sâu trong tâm trí, như một cuốn phim tua đi tua lại, không bao giờ dừng. Có lẽ lý do đầu tiên khiến tôi không thể quên là bởi tôi đã từng gắn bó với những điều đó quá sâu sắc. Mỗi ký ức đều mang theo một phần của tôi, một phần cuộc đời mà tôi đã sống. Có những niềm vui, có những nỗi đau và cả những sai lầm mà tôi không ngừng hối tiếc. Chính vì đã đặt quá nhiều cảm xúc vào những khoảnh khắc đó, chúng trở thành một phần của con người tôi, không thể xóa nhòa. Lý do thứ hai có lẽ là vì tôi chưa thực sự đối diện với chúng. Nhiều lần tôi cố gắng chôn vùi những ký ức đau buồn, giả vờ như chúng chưa từng tồn tại. Nhưng thực tế, việc chối bỏ không làm chúng biến mất mà chỉ khiến chúng càng ám ảnh hơn. Những vết thương không được chữa lành, những câu hỏi không có lời giải đáp cứ mãi đeo bám, khiến tôi không thể tìm được sự bình yên. Nhưng làm cách nào để buông bỏ? Đây là điều tôi đã phải học, dẫu con đường ấy không hề dễ dàng. Đầu tiên, tôi học cách chấp nhận rằng quá khứ là một phần của tôi, nhưng nó không phải là tất cả. Tôi không thể thay đổi những gì đã xảy ra, nhưng tôi có thể thay đổi cách mình nhìn nhận về nó. Thay vì coi những ký ức đau buồn là gánh nặng, tôi học cách nhìn nhận chúng như những bài học, những trải nghiệm giúp tôi trưởng thành. Thứ hai, tôi học cách tha thứ cho người khác và tha thứ cho chính mình. Đây có lẽ là bước khó khăn nhất, bởi không phải lỗi lầm nào cũng dễ dàng được bỏ qua. Nhưng tôi nhận ra rằng việc ôm mãi sự oán hận chỉ khiến tôi thêm đau khổ. Khi tôi chọn tha thứ, tôi không chỉ giải thoát cho người khác mà còn giải thoát cho chính mình khỏi xiềng xích của quá khứ. Cuối cùng, tôi học cách sống ở hiện tại. Thay vì để tâm trí mãi chìm đắm trong những gì đã qua, tôi tập trung vào những điều tốt đẹp đang diễn ra xung quanh mình. Tôi tìm niềm vui trong những điều nhỏ bé, như một cốc cà phê buổi sáng, một cuốn sách hay nụ cười của những người thân yêu. Tôi học cách biết ơn những gì mình đang có, thay vì tiếc nuối những gì đã mất. Hành trình buông bỏ quá khứ là một hành trình dài, và đôi khi tôi vẫn vấp ngã, vẫn bị kéo lại bởi những ký ức cũ. Nhưng tôi tin rằng với mỗi bước đi, tôi lại tiến gần hơn đến sự bình yên. Và dẫu có khó khăn, tôi vẫn không ngừng nhắc nhở bản thân rằng quá khứ chỉ là một phần của câu chuyện cuộc đời tôi. Hiện tại và tương lai mới là những chương tôi có quyền viết nên. Rồi một ngày, trong một lần lang thang vô định qua con phố vắng, tôi tình cờ gặp một vị sư già đang ngồi thiền dưới gốc cây bồ đề. Ánh mắt ông dịu dàng mà sâu thẳm, như chứa đựng cả vũ trụ bên trong, như bị thu hút bởi một sức mạnh vô hình. Tôi tiến lại gần. Khi tôi cất lời, giọng nói của tôi run rẩy, mang theo bao nỗi băn khoăn chất chứa. Thưa Thầy, làm sao con có thể buông bỏ quá khứ và tìm thấy sự an lạc? Vị sư nhìn tôi, mỉm cười hiền từ, rồi chậm rãi nói, con đã bao giờ nhìn dòng nước chảy qua chưa? Nó không giữ lại bất kỳ thứ gì, dù là những chiếc lá khô hay hạt bụi. Quá khứ cũng như dòng nước, chỉ là thứ đã trôi qua. Chỉ khi con ngừng nắm giữ, con mới có thể nhẹ nhàng như dòng sông tự do đi tiếp. Câu nói ấy như một tia sáng chiếu rọi vào tâm hồn tôi. Tôi nhận ra rằng việc tôi không thể buông bỏ là vì tôi cứ mãi níu giữ, cứ mãi cố gắng kiểm soát những gì không thể thay đổi. Tôi cúi đầu cảm tạ vị sư và từ đó bắt đầu hành trình hướng tâm theo Phật Pháp.
những giáo lý từ bi, vô thường và buông bỏ trở thành ánh sáng dẫn đường cho tôi, giúp tôi từng bước tìm lại sự bình an trong tâm hồn. Nhân duyên đã đưa tôi đến một chuyến du lịch lên núi. Trên đỉnh núi cao, tôi tình cờ gặp một vị sư thầy. Ngày đêm, thầy ngồi niệm Phật dưới bóng cây già, giọng trì tụng vang vọng giữa không gian yên tĩnh. Hình ảnh ấy như đánh thức một phần nào trong tôi, giúp tôi tìm hiểu về pháp môn niệm Phật. Tôi bắt đầu học cách trì niệm danh hiệu Phật A-di-đà và từ đó cảm nhận được sự tĩnh lặng và an yên trong tâm hồn. Không lâu sau đó, tôi có cơ hội tham gia vào một buổi hộ niệm cho người đã khuất. Trong buổi lễ ấy, tôi được nghe giảng về ý nghĩa của việc trì thần chú vãng sanh, giúp linh hồn người đã khuất được siêu thoát và về cõi an lành. Lần đầu tiên thử sức, tôi cảm nhận được sự nhiệm màu của thần chú và niềm hạnh phúc khi được góp phần giúp đỡ những linh hồn lang thang. Từ đó, tôi hiểu rõ hơn về lòng từ bi và sự kỳ diệu của Phật Pháp, mỗi ngày một thêm tinh tấn trên con đường tu học. Một ngày nọ, tôi quyết định tập ăn chay. Ban đầu, tôi nghĩ rằng cơ thể sẽ yếu đi và dễ bệnh tật, nhưng trái lại, tôi cảm thấy ngày càng khỏe khoắn hơn trước. Từ việc thay đổi chế độ ăn uống, tôi nhận ra rằng lòng từ bi không chỉ là thương yêu chúng sinh, mà còn phải tránh việc sát hại hoặc sai khiến người khác sát hại chúng sinh. Giúp đỡ chúng sinh phải tùy duyên, còn nếu không có duyên, tôi cũng giữ tâm không làm tổn hại. Hành động nhỏ ấy khiến tâm hồn tôi thanh tịnh hơn, đồng thời tạo ra năng lượng tích cực trong cuộc sống. Hàng đêm, tôi duy trì việc niệm Phật và trì thần chú vãng sanh. Việc này không chỉ giúp tôi an ổn trong tâm trí, mà còn khiến những phiền não không còn cơ hội khuấy động. Tôi yêu sự an lạc của hiện tại, một trạng thái bình thản để sống qua ngày. Niềm vui mỗi ngày của tôi là được hành trì niệm Phật, giúp đỡ những chúng sinh cần được giúp. Giờ đây, tôi hiểu rằng mọi chuyện xảy ra trong đời đều có nguyên nhân, đều do nhân quả, do nghiệp lực mà đến. Không có điều gì là ngẫu nhiên, và Phật Pháp đã giúp tôi khai sáng những điều này. Thú thật, trước khi biết đến đạo Phật, tôi theo một tôn giáo khác, chỉ biết làm thiện và cầu nguyện rửa tội. Khi ấy, tôi không thấy được mục đích lớn lao nào để hướng tới. Nhưng bây giờ, so với chính mình của 10 năm trước, tôi cảm thấy bản thân trưởng thành và hiểu biết hơn gấp nhiều lần. Những kinh điển trong Phật giáo quá rộng lớn, bao trùm không chỉ thế gian, mà còn những điều vượt xuất thế gian. Tôi hiểu rằng, dù không có tiền, tôi vẫn có thể làm phước và tích công đức vô lượng. Tôi biết giúp đỡ tất cả các vong linh xung quanh, thậm chí hồi hướng công đức cho oan gia trái chủ. Phật Pháp dạy tôi hiểu sâu sắc về nghiệp lực đã tạo và cách thay đổi nghiệp, bởi mọi thứ đều bắt nguồn từ tâm. Nhờ thường xuyên niệm Phật, tôi đã cảm nhận được thế nào là Niết Bàn. Thật ra, Niết Bàn không phải là một nơi xa xôi để tìm kiếm, mà ở ngay trong tâm của chúng ta với hiện tại. Đó là niềm vui an nhiên, là sự tận hưởng từng hơi lạnh mùa đông, cảm nhận những giây phút mát lành của thế gian. Chính những khoảnh khắc đơn sơ ấy giúp tôi hiểu rõ hơn về vô thường, và tôi nhận ra rằng điều giúp chúng ta giải thoát chính là trí tuệ, là tâm lực, là lòng từ bi. Đó là đích đến mà tôi luôn học hỏi và hướng tới. Tôi viết những dòng này với mong muốn chia sẻ câu chuyện của mình đến quý đồng Phật tử. Nhờ kênh YouTube Phật Pháp này, hy vọng rằng qua hành trình của tôi, chúng ta có thể cùng nhau tu học, cùng nhau hướng đến sự giải thoát và niềm an lạc trong cuộc sống. Nam Mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật.